Soja nằm mơ cũng không ngờ mình lại rơi vào cảnh ngộ như hôm nay. Theo đề nghị của ông bố chồng, Soja phải ở kho. Soja lập tức phản đối. Cô ta nói mình là người có công với gia đình, không đáng bị đẩy ra ở kho. Ông bố chồng nói kho này dọn ra là cho cô. Trước kia vợ cả từng ở, giờ cuối cùng cũng tới lượt Soja. Soja biết chuyện ở kho không tránh được nữa, đành phải chấp nhận. Cô ta miễn cưỡng đồng ý, nói chờ con trai lớn sơn sửa xong kho, rồi sẽ dọn vào ở. Soja đã đồng ý, chuyện này coi như khép lại. Nashima lúc này mới có thời gian ngồi trong sân, đút đồ ăn cho bé Mila. Ông bố chồng cũng ngồi cạnh. Ông hỏi sáng nay không thấy con trai lớn đâu, anh ta đi đâu rồi? Nashima trả lời, hôm qua cô kiểm tra đồ dùng trong nhà, thấy đã hết gạo, nên sáng sớm bảo con trai lớn đi mua, chắc anh ấy sắp về rồi. Nashima rất biết lo toan, mới về đã bắt đầu quan tâm việc nhà. Đôi sinh đôi leo lên cổ bà mẹ chồng, cắn một cái. Bà đau quá kêu lên bảo Soja bế đi. Soja từ phòng khách ra bế con. Cô ta trách Nashima làm bánh, chỉ biết cho con mình ăn, để sinh đôi đói đến mức cắn người. Mà Nashima cũng không cho ăn. Soja còn nói nếu sau này cô nấu, sẽ không cho con Nashima ăn. Ông bố chồng nghe vậy liền chỉ vào Soja, nói sinh đôi còn quá nhỏ, làm sao ăn được bánh, bảo Soja đừng gây chuyện vô cớ. Soja cãi sinh đôi ăn được hết, chỉ là mọi người coi nó còn nhỏ, rồi bắt nạt con cô. Rõ ràng Soja chỉ đang kiếm chuyện, ai xem cũng quen rồi. Không chiếm được lợi, Soja quay sang la Nashima, gạo con cô ăn là chồng tôi mua, không cho con Nashima ăn. Ông bố chồng nói chồng cô cũng là cha đứa trẻ, sao lại không được ăn? Ông quay sang cảnh cáo Soja, không nghe thì sẽ xử. Soja bỏ đi. Ông bố chồng bắt đầu than thở với Nashima, nói Soja rất độc ác, dặn Nashima phải cẩn thận, sau này việc nấu ăn giao cho Nashima, vì Soja đã 2 lần bỏ thuốc ba mẹ chồng, nếu để cô ta nấu có, khi không dám ăn. Nashima nói, biết Soja xấu xa như vậy, sao không đuổi cô ta đi? Ông bố chồng nói luôn muốn đuổi, nhưng bà mẹ chồng không cho, bà ấy bắt đuổi vợ cả đi. Giờ hối hận thì may là Nashima đã về, từ nay ăn uống không còn lo lắng. Soja cảm thấy uất ức, bắt đầu trút giận lên bà mẹ chồng, vì giờ cô ta chỉ dám bắt nạt bà, những người khác không dám động. Soja trách móc bà, nói bà từng hứa với cô, chỉ cần sinh con trai cho nhà này, sẽ cho cô căn nhà lớn. Giờ đã sinh đôi rồi, mà chẳng được gì cả, ép bà mẹ chồng giữ lời hứa. Ông bố chồng nói, giờ không còn như trước nữa, nếu còn bám vào lời hứa cũ, ông sẽ không nương tay. Bà mẹ chồng thấy có ông chống lưng, liền chống gậy qua đánh Soja, nói đúng là từng hứa cho Soja ở nhà lớn. Nhưng sau đó Soja làm quá đáng, chính vì cô ta bỏ thuốc, nên bà mới đổi ý. Nếu Soja không từng bỏ thuốc, bà chắc chắn sẽ giúp, dành nhà lớn cho cô. Giờ không có được nhà lớn, chỉ có thể tự trách mình. Soja đứng dậy tìm bà mẹ chồng, nói mình bị bà lừa, nếu không tin bà thì đã không ra nông nỗi này, nhưng đã không còn nhà lớn nữa. Cô ta khiến cả nhà không phút nào yên ổn. Soja bắt đầu phá phách thùng rác trong sân. Nashima và ông bố chồng đều ra tay dạy dỗ, đặc biệt là ông bố chồng, ngày nào không xử Soja thì cứ như thiếu mất thú vui gì đó, cả người bứt rứt khó chịu. Chỉ khi dạy dỗ Soja, ông mới trở nên đầy sức sống, nhìn như trẻ ra mấy tuổi. Soja bị dồn ép nhưng không biết trút giận vào đâu, lại tiếp tục phá hoại trong sân. Những tấm thảm trải dưới đất bị Soja ném tứ tung khắp nơi. Ông bố chồng cầm chổi chạy tới. Giờ đây, Soja đã thành kẻ thù chung của cả nhà. Ai trong nhà cũng bị cô ta đắc tội. Khi Soja bị ông bố chồng xử, không một ai đứng ra xin giúp. Ông bố chồng đánh xong Soja, còn bắt cô ta trải lại thảm. Soja nói mình đã bị đánh rồi, sẽ không trải thảm nữa. Nói xong liền đi vào phòng khách. Ông bố chồng không có chỗ nghỉ, đành bảo Nashima trải thảm. Ông ngồi xuống đất nghỉ ngơi. Khi Nashima đang trải thảm, ông còn quay sang mắng Soja trong phòng khách, nói đợi con trai lớn về, sẽ kể hết mọi chuyện Soja vừa làm cho anh ta nghe, để con trai lớn tiếp tục dạy dỗ cô. Soja thật sự quá độc ác, bắt nạt không nổi Nashima, liền quay sang bắt nạt bé Mila. Cô ta đuổi Mila ra khỏi phòng mình, không đi sẽ bị đánh. Mila sợ quá đành bỏ đi. Soja thấy vậy liền đắc ý, cô ta quay sang nói với sinh đôi, sau này lớn lên không được chơi với Mila. Sau đó Soja bắt đầu tắm cho sinh đôi. Mila chạy ra ngoài gọi Lee Min-ho vào. Lee Min-ho hỏi, vì sao Soja đuổi em gái? Soja nói đây là nhà của mình, sau này anh em họ không được vào phòng cô, nếu không sẽ bị đánh. Soja xấu xa từ trong máu,
đến cả trẻ con cũng không tha. Bà mẹ chồng nghe thấy động tĩnh, liền tới dẫn bọn trẻ đi. Soja tắm xong cho sinh đôi, bưng chậu nước ra ngoài, đổ nước tắm ngay trước cổng, rồi ném luôn cái chậu. Sau đó quay sang quấy rối Nasima làm việc. Cô ta vu khống con của Nasima, nói vừa rồi bắt nạt sinh đôi trong phòng. Nasima nghe bị vu oan, liền tới đối chất. Nasima nói Lee Min Ho đã kể hết rồi, chính cô là người đuổi Mila. Mila gọi cô tới nói lý, cô lại định bắt nạt thằng bé. Nếu không có bà mẹ chồng can ngăn, không biết cô còn làm gì với hai đứa nhỏ. Ông bố chồng tức đến run người, nói Soja lòng dạ quá hẹp hòi, đến trẻ con cũng nỡ bắt nạt. Ông quát bảo Soja cút về phòng mình. Soja đứng bật dậy, định lén trả thù Nasima đang làm việc. Ông bố chồng đã nhìn ra ý đồ, dù đã cố ngăn cản, nhưng Soja vẫn ra tay được. Soja không làm việc, còn quấy rối Nasima đang làm. Cô ta còn úp chậu lên đầu bà mẹ chồng, cáo buộc bà phản bội mình. Tại sao lại bắt tay với Nasima đối phó cô, còn ném giày vào bà? Soja đúng là đồ chua ngoa, khi bà còn giá trị thì lợi dụng, hết giá trị liền quay sang khinh thường. Những người như Soja không hề hiếm, xung quanh ai cũng từng gặp. Bà mẹ chồng mất giá trị, cô ta liền tìm cách công kích. May mà bà tạt nước đẩy cô ta ra, Soja mới không áp sát được. Soja vẫn chưa chịu thôi, cô ta đe dọa bà mẹ chồng, nếu bà không quay về đứng về phía mình, cô ta sẽ kể hết những chuyện hai người từng làm với vợ cả, cho tất cả mọi người biết, xem bà còn đối mặt với vợ cả thế nào. Soja đang cãi nhau với Nasima, ông bố chồng đi tới và đưa Soja vào phòng khách. Ông biết nếu không can thiệp thì Soja sẽ còn tiếp tục tranh cãi với Nasima. Ông bố chồng đưa Soja vào trong phòng khách và bảo cô vào phòng ngủ chăm sóc cặp song sinh. Soja nói ông thiên vị, lúc nào cũng nhắm vào cô, sao không nhắc nhở Nasima. Ông bố chồng định rời đi, nhưng nghe Soja nói vậy, liền quay lại nhắc nhở cô. Ông nói Nasima đang bận làm việc nhà bên ngoài, cô không giúp thì thôi lại còn gây rối. Chưa hết, con gái của Nasima vào phòng chơi, cô còn đuổi đứa trẻ ra ngoài. Sao lại cư xử như vậy? Soja nói, vì Nasima đối xử không tốt với cô, bị đối xử vậy thì cô cũng sẽ làm lại như thế. Lần sau con của Nasima vào phòng, cô vẫn sẽ đuổi ra. Ông bố chồng tức đến mức không nói nên lời. Ông cầm chiếc gối tựa lên, để dọa và ngăn Soja lại. Nhà nào có con dâu như Soja thì sớm muộn cũng mệt mỏi. Nhắc nhở xong ông cũng thấm mệt, nên quay đi nghỉ ngơi. Soja thấy bé Mila đứng ở cửa, nhìn vào trong, cô cầm gối định ném đi. May là ông bố chồng nhìn thấy, ông bảo Soja vào phòng ngủ, không được ở phòng khách nữa. Soja không chịu đi, đến khi ông cầm gậy nhắc nhở, cô mới chịu quay về phòng. Nhưng trong lòng vẫn chưa nguôi, cô còn lẩm bẩm về bé Mila. Ông bố chồng nghe thấy, liền đi theo vào phòng, xem cô định làm gì. Thấy Soja đang chăm sóc cặp song sinh, ông mới yên tâm rời đi. Ông còn dắt Mila đi cùng, tránh để Soja gây khó cho trẻ con. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, bảo bà để ý Soja kỹ hơn, không cho cô ấy lại gần bọn trẻ. Bà mẹ chồng nói mình đã hiểu, sẽ luôn để mắt tới Soja. Mila được ông dắt ra sân, không có việc gì làm, ngồi nhìn mẹ đang làm việc. Một lúc sau, con trai lớn đi mua đồ về, mang theo gạo và đồ ăn vặt. Vừa vào nhà đã gọi bọn trẻ, bảo lại đây ăn đồ ăn vặt. Soja nghe thấy liền đi ra, từ phòng khách bước tới. Con trai lớn lo cô giành đồ, nên đưa đồ ăn cho Nasima giữ. Soja lập tức lên tiếng, nói cô cũng muốn ăn. Soja đưa tay lấy đồ, từ tay Lee Min Ho, nói đó là đồ con trai lớn mua cho cô. Nasima lấy lại đồ ăn, nói Soja cư xử quá đáng, đồ ăn của trẻ con cũng tranh. Con trai lớn nhắc Soja dừng lại, nhưng cô vẫn khăng khăng, cầm đồ ăn quay vào phòng khách. Nasima lại lấy về, con trai lớn sợ mọi chuyện căng thẳng, nên cất đồ ăn vào trong, để tránh tranh cãi. Rồi quay ra nói với mọi người, đồ ăn là mua cho cả nhà, đừng tranh giành, lát nữa sẽ chia đều cho mọi người. Soja không đồng ý, cô lớn tiếng với con trai lớn, nói đồ ăn đó là của mình, không cho ai khác dùng. Con trai lớn bị xúc phạm, anh nhắc nhở Soja nghiêm khắc, nói mình mua đồ cho cô, mà lại bị đối xử như vậy, nên quyết định không cho cô dùng nữa. Nghe vậy Soja càng bực bội, cô tiếp tục lớn tiếng, đe dọa khiến không khí thêm căng thẳng, làm con trai lớn rất không hài lòng. Soja tiếp tục lời lẽ khó nghe, nhưng con trai lớn không nhượng bộ, anh nghiêm túc nhắc nhở cô và quyết định để Soja ở kho từ hôm nay. Soja vẫn nói lời thách thức, khiến bầu không khí càng nặng nề. Soja sẽ không tha cho con trai lớn. Con trai lớn biết Soja nói là làm, anh lại trách Nasima, sao em giành đồ ăn với cô ta,
Giờ Soja đòi trả thù anh phải làm sao? Con trai lớn lo Soja trả thù, anh ra phòng khách dỗ dành. Anh nói với Soja, anh sẽ trông cặp song sinh, rồi chia đồ ăn cho cô. Soja đòi lấy hết. Con trai lớn bảo đừng tham, ăn xong sẽ mua thêm. Soja mới chịu tha. Con trai lớn khen làm đúng. Nashima gọi anh, rót nước cho anh. Con trai lớn định uống. Soja bắt đợi. Soja nói, anh dám uống nước cô ta rót là đối đầu với tôi. Nashima đứng nhìn. Con trai lớn ngại không uống. Anh uống rồi khuyên Soja, phải sống hòa thuận, đừng gây mâu thuẫn. Soja nổi giận, anh dám uống nước cô ta rót, cô hất nước vào họ. Soja phát điên, giật cốc trong tay anh, nước trong cốc bị hất lên hai người. Con trai lớn hỏi cô làm gì vậy? Soja không cho vui, tố họ thân mật. Nashima phản bác, chỉ rót cốc nước, cô cũng ghen sao? Lòng dạ quá hẹp. Soja nói, trước kia cô ấy chưa ở đây, nhà không mâu thuẫn, từ khi cô ta đến, cãi vã không dứt. Soja đuổi Nashima, dẫn hai đứa trẻ đi, tôi sẽ ở lại với con trai lớn. Soja mơ tưởng, con trai lớn nói, tôi không đuổi mẹ con cô ấy, rồi bế song sinh, đặt xuống đất, đuổi Soja đi. Anh nói Soja dư thừa, nhất quyết đuổi đi. Soja không chịu đi, có giỏi thì cứ thử, cô lại hất nước. Soja lì lợm, bà mẹ chồng nổi giận, cầm gậy đánh cô. Soja giật gậy, Nashima đẩy mạnh, đẩy ra sân. Một lúc sau, Soja chạy vào, ông bố chồng tới. Ông chỉ Soja, lại gây chuyện à? Con trai lớn kể lại, phải giải quyết ngay, không thể kéo dài. Con trai lớn nói, mọi cách đều thử, Soja không thay đổi, không lẽ đuổi thật, song sinh thì sao? Soja bảo cứ đuổi, để song sinh lại. Bà mẹ chồng nghĩ ra cách, bảo dọn kho, cho Soja ở kho. Con trai lớn gọi Nashima, cùng dọn kho. Nashima lấy sơn còn thừa, đưa anh dùng, bắt đầu sơn. Anh nói mình khát, bảo cô rót nước. Nashima vào bếp, gặp Soja. Soja biết họ dọn kho, liền gây sự. Dọn xong cũng vô ích, tôi không ở kho, ở đâu do tôi. Hai người lại bắt đầu cãi nhau. Ra ngoài sân, Soja thấy Nashima định sơn, cô ta liền hất nước, tạt lên đầu Nashima, cố tình không cho dọn kho. Những việc Soja gây ra thì cuối cùng cô phải tự gánh chịu. Lúc này Soja đang bị Nashima nhắc nhở, không ai định đứng ra giúp cô. Mọi người đều tỏ ra không muốn can dự, từ con trai lớn đến ông bố chồng và bà mẹ chồng, ai cũng không hài lòng với cô. Ông bố chồng nói, Soja giờ cũng đã thấy rõ, trong nhà không ai cảm thông cho cô, đợi khi dọn xong kho, cô sẽ chuyển ra đó ở. Nói xong ông bảo con trai lớn tiếp tục dọn kho. Con trai lớn gọi Nashima đến giúp, nhanh chóng sơn lại cửa kho. Sơn xong thì coi như hoàn thành việc. Khi con trai lớn chuẩn bị sơn, anh phát hiện trong thùng sơn có nhiều nước. Số nước này là do Soja vừa đổ vào. Con trai lớn nói như vậy là hỏng rồi, thùng sơn này không dùng được nữa. Soja nói, không dùng được càng tốt, nếu kho không được sửa đàng hoàng, cô sẽ không chuyển vào ở. Ông bố chồng lại nghiêm giọng nhắc nhở, một thùng sơn còn dùng tốt, bị Soja làm hỏng như vậy mà cô vẫn không thấy tiếc. Soja tiếp tục cãi, chỉ là thùng sơn mà cũng đổ lỗi cho cô, không dùng được thì đi mua thùng khác. Ông bố chồng nói, cô nói nghe quá dễ dàng, mua sơn là phải tốn tiền. Ông bảo Soja lấy tiền Abu để lại, mang ra dùng cho việc này. Soja nói, cô đã nói rõ từ trước, không ai được động vào tiền của cô. Ông bố chồng nói, từ bây giờ trở đi, Soja phải đóng tiền ăn hàng tháng. Soja hỏi, vì sao cô phải đóng tiền? Cô nói mình đã sinh đôi cho gia đình và cho rằng mình có công. Nashima lên tiếng,
có công thì vẫn phải đóng tiền ăn. Soja nói, cô nhất định không đóng. Cô đẩy Nashima rồi quay sang con trai lớn, nhưng lại bị anh đẩy ra xa. Soja liên tục gây chuyện, dường như không biết mệt. Ông bố chồng chỉ vào cô, bảo cô lấy tiền ăn ra ngay. Soja còn định giật gậy của ông bố chồng bị giật mình, sau đó giữ Soja lại. Ông nói sức khỏe mình không tốt, nếu Soja còn làm ông hoảng sợ, lỡ xảy ra chuyện gì thì cô phải chịu trách nhiệm. Con trai lớn thấy tình hình căng thẳng, anh lấy nước dội lên người Soja, chỉ để cảnh cáo lại, vì trước đó cô cũng từng làm vậy với anh. Soja thường xuyên bị nhắc nhở, hết chuyện này đến chuyện khác. Trong nhà ai cũng có khúc mắc với cô, không lớn thì nhỏ, ngay cả con trai lớn vừa cưới cô, giờ cũng bắt đầu hối hận. Anh không muốn nhìn thấy cô nữa. Nashima nhân cơ hội này, muốn để Soja rời khỏi nhà. Soja thấy mọi người đều muốn cô đi, trong lòng bắt đầu hoang mang, vì cô vốn quen sống dựa dẫm. Nếu thật sự không có chỗ ở, cuộc sống sau này sẽ rất khó khăn. Soja tìm đến con trai lớn, nói anh đã làm cô thất vọng. Lúc cưới nhau anh từng hứa sẽ chăm sóc cô cả đời, giờ sao lại thay đổi? Con trai lớn nói anh hối hận vì đã cưới cô. Soja nói giờ hối hận đã muộn, anh đã cưới cô rồi thì phải chịu trách nhiệm. Con trai lớn nói cô cư xử quá cực đoan, càng như vậy anh càng khó chịu. Soja tiếp tục nói, nếu biết con trai lớn không tốt bằng Abu thì trước đây cô đã không vội làm thủ tục ly hôn. Giờ cô cũng hối hận khi lấy anh, và càng không ưa Nashima. Nói xong lại tiếp tục cãi vã. Ông bố chồng đứng nghe từ đầu đến cuối, nghe những lời Soja nói, ông cũng không giữ được bình tĩnh. Ông bảo con trai lớn và Nashima giữ Soja lại để xử lý tiếp, dọn xong kho thì để Soja chuyển vào ở, nếu không chịu ở kho thì rời khỏi nhà. Ông bố chồng đã quyết định, con trai lớn và Nashima đều đồng ý. Mọi người lại chia nhau làm việc. Con trai lớn tiếp tục dọn kho, muốn sớm cho Soja chuyển vào. Mọi chuyện kéo dài khá lâu, người ngoài nhìn cũng thấy mệt, nhưng Soja vẫn không thấy mệt. Cô ném chiếc giày về phía con trai lớn, nói dù có dọn xong kho, cô cũng sẽ không chuyển vào ở. Con trai lớn ở đâu cô sẽ theo ở đó. Nashima nói cô và con trai lớn ở nhà chính, còn Soja chỉ có thể ở kho, nếu không chịu ở kho thì rời đi ngay. Nói xong bắt đầu thúc Soja đi. Soja bật khóc, cô nói cặp song sinh còn nhỏ, rất cần có cô chăm sóc, xin con trai lớn cho cô ở lại. Con trai lớn ném lại chiếc giày, nói anh không muốn nhìn thấy Soja, bảo Nashima đưa cô đi, thấy ai cũng muốn mình rời đi. Soja thật sự sợ hãi, cô bắt đầu xin xỏ. Cuối cùng Soja chấp nhận ở kho, trong nhà có được chút yên ổn. Ông bố chồng dẫn Nashima ra vườn, hái vài quả bí, bảo cô mang vào nấu ăn. Nashima bưng bí vào bếp, Soja làm đổ chậu bí, bí rơi vãi đầy sàn. Nashima hỏi cô muốn làm gì. Soja nói, vườn rau là do cô trồng, không có sự đồng ý của cô thì không được vào vườn. Nashima lại tự ý hái bí. Soja yêu cầu bồi thường. Con trai lớn đặt bọn trẻ xuống, dẫn Soja vào phòng ngủ, nói từ giờ cô không cần nấu ăn nữa, cũng đừng can thiệp chuyện vườn, chỉ cần chờ ăn là được, đừng gây thêm rắc rối. Nói xong anh đi ra ngoài, rồi hỏi Nashima, hái nhiều bí vậy nấu thế nào? Nashima nói là do ông bố chồng hái, ông bảo cắt nhỏ rồi nấu. Con trai lớn nói, ông dặn sao thì làm vậy. Rồi anh dẫn Lee Min-ho rời đi, không làm ảnh hưởng việc nấu ăn. Soja lại quay lại, tiến đến gần, cô lại làm đổ chậu bí, nói Nashima chưa được phép, mà đã hái bí, yêu cầu phải đưa tiền, không đưa thì không được nấu ăn. Yêu cầu này khiến bà mẹ chồng không chịu nổi, bà bước tới ngăn Soja lại. Trong nhà ngày nào cũng ồn ào, con trai lớn dần trở nên mệt mỏi, anh không muốn can thiệp nữa. Anh bảo Soja và Nashima ra ngoài sân nói chuyện, giải quyết riêng với nhau, đừng làm bọn trẻ sợ. Soja đẩy Nashima ra sân, bà mẹ chồng ngồi trong phòng cổ vũ. Bà bảo Nashima bình tĩnh xử lý. Soja nghe vậy càng bức xúc, cô cầm giày quăng về phía bà. Cô cư xử ngày càng quá đáng, ngay cả bà mẹ chồng cũng không nể. Nashima và con trai lớn cùng nhau đưa Soja ra sân để cô bình tĩnh lại, sau đó đưa cô vào kho, bảo cô ở đây suy nghĩ lại, hôm nay tạm thời không ăn trưa. Con trai lớn khóa cửa kho, rồi cùng Nashima vào phòng khách. Lần này Soja chịu yên lặng, cô không thể ra ngoài nữa. Cuối cùng cũng yên ổn rồi. Soja bị con trai lớn và Nashima đưa vào kho, sau đó cửa kho được khóa lại, rồi mọi người cùng Nashima rời đi.
Soja đứng trong kho lớn tiếng gọi mở cửa. Cô còn nói, nếu không mở sẽ nói những lời khó nghe. Người quay phim nói với cô, con trai lớn và Nashima đã đi rồi, cô cứ ở trong đó nghỉ ngơi đi. Nói xong người quay phim cũng rời đi. Trong nhà cuối cùng cũng yên tĩnh, bà mẹ chồng ngồi nghỉ dưới đất. Nashima bận rộn nấu ăn trong bếp, con trai lớn chơi cùng các con ở phòng khách. Tiếng cười trẻ nhỏ vang khắp phòng. Cảnh tượng này trước giờ chưa từng có, đây mới là cuộc sống bình thường. Một lúc sau, bà mẹ chồng hỏi con trai lớn, dự định để Soja trong kho bao lâu? Con trai lớn nói, hành động của Soja quá đáng, kho vẫn chưa dọn xong, không thể để cô ở đó qua đêm, đợi đến tối sẽ cho cô ra, để cô ở trong kho suy nghĩ lại, hy vọng cô biết sửa đổi. Bà mẹ chồng hỏi nếu vậy, bữa trưa của Soja thì sao? Con trai lớn nói trưa nay cô không ăn, để cô hiểu cuộc sống hơn, không suốt ngày gây ồn ào trong nhà. Cuộc sống yên bình thế này thật tốt, chẳng lẽ mẹ không thích sao? Con thì rất thích cuộc sống này. Bà mẹ chồng và con trai lớn trò chuyện, người quay phim tới kho xem Soja. Soja nhìn qua cửa kính cầu xin mở cửa. Cô nói nếu không mở cửa thì sẽ chẳng quay được gì. Cô hối thúc mở cửa, nói muốn ra phòng khách gây chuyện. Soja ra khỏi kho và tiện tay cầm đồ. Cô bảo người quay phim nhìn kỹ, xem cô sẽ xử lý con trai lớn thế nào. Nói xong cô tức giận đi vào phòng khách. Lúc này con trai lớn vẫn đang chơi với các con. Soja lao tới gây sự. Bà mẹ chồng không nỡ nhìn con trai bị làm khó. Bà bước tới can ngăn, suýt nữa bà bị ngã. Con trai lớn hỏi người quay phim, có phải anh đã mở cửa cho Soja? Soja bảo đừng hỏi nữa. Cô nói chính mình ép người quay phim mở cửa. Điểm tốt của Soja là cô thừa nhận việc mình làm, không trốn tránh trách nhiệm. Con trai lớn giữ Soja lại, hỏi cảm giác ở trong kho thế nào. Soja nói cảm giác rất tốt. Cô còn muốn con trai lớn thử vào đó. Con trai lớn kéo cô vào phòng ngủ, bảo cô thu dọn đồ đạc, rồi nói với cô sẽ cho cô quay lại kho ở. Những ngày yên ổn của Soja đã hết. Cô bị ông bố chồng, bà mẹ chồng và Nashima cùng nhắc nhở. Soja không còn những ngày sống dễ dãi trước đây, lại vì chuyện việc nhà mà xảy ra tranh cãi. Soja nói không muốn làm việc nhà vì quá mệt. Cô đòi đổi việc với Nashima, muốn phụ trách nấu ăn để Nashima làm việc nhà. Bà mẹ chồng nói không ai dám ăn đồ cô nấu vì từng có chuyện không hay. Soja nói cô sẽ không như vậy nữa. Nếu mọi người không yên tâm khi cô nấu ăn thì để ông bố chồng giám sát. Ông bố chồng bảo cô đừng nói nữa. Không ai tin lời cô nói. Soja đá văng thùng rác, nói cô nhất quyết không làm việc nhà. Ông bố chồng nói nếu không làm việc nhà thì rời khỏi nhà này. Mọi người khuyên Soja nên đồng ý, chỉ là làm việc nhà thôi. Nhưng Soja không chấp nhận. Cô đẩy Nashima ngã ra, nói Nashima đang cười nhạo cô. Cách cư xử của Soja rất khó chấp nhận. Cô quá ngang ngược. Bà mẹ chồng bước tới can ngăn. Ông bố chồng cũng đứng ra bảo vệ Nashima. Nashima vẫn rất bình tĩnh. Cô nói với ông bố chồng, để giảm mâu thuẫn với Soja, sau này nên hạn chế gặp nhau. Cô dự định ra ngoài tìm việc, muốn sớm đi làm, rồi thuê nhà ở riêng. Cô tìm dịch vụ hỗ trợ nhà ở. Soja nói nhà rối loạn như vậy đều là do Nashima gây ra. Nếu Nashima rời đi, nhà sẽ không còn rối nữa. Ông bố chồng nghe vậy, ông lấy cây gậy từ tay bà mẹ chồng, nghiêm giọng nhắc nhở Soja. Ông nói nhà rối loạn là do Soja gây ra. Người nên rời đi là Soja, không phải bất kỳ ai khác trong nhà. Lời ông nói rất đúng, cuối cùng cũng nói trúng vấn đề. Chỉ cần Soja rời đi, gia đình sẽ bớt rắc rối. Thấy ông bố chồng nghiêm nghị, Soja giả vờ khóc lóc. Bà mẹ chồng khuyên ông nên bình tĩnh, bảo ông sang bên nghỉ một lát. Ông vừa quay lưng đi, Soja định làm liều phía sau. May mà Nashima nhìn thấy, cô đứng ra chắn trước ông. Hai bên lại lời qua tiếng lại. Bà mẹ chồng đến khuyên can, nói cứ như vậy thì bao giờ mới yên. Soja nói chỉ cần bắt cô làm việc nhà. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn ở các phần sau.